Hello các bạn, thì mình đã hoàn thành xong cái máy nhám băng. Thì cái máy này là mình tự làm, mà mình đo đạc nó cũng tương đối, nó cũng không chính xác mấy nha các bạn, nhưng mà có vài điểm cần phải thêm. Nghĩa là mình sẽ làm một cái bàn phẳng ở đây để mình cái đồ gá các bạn. Đó là cái thứ nhất. Thứ hai là mình sẽ thêm cái tăng đưa ở bên đây để đứng hoặc xéo cái góc ở đây nè các bạn, để nó kìm lại cái chân, cái đế chân xuống bàn để cho nó giữ đứng cái máy. Kìm con ốc này cứng lại nè, con ốc cái lu lô bạn. Thì ngoài ra thì còn có lò xo để gị cái thanh này để điều chỉnh cái độ ra vào của cái băng. Thì ở đây nó có một cái này mình không có làm bằng nhôm được, thì mình không có cái máy lớn, thì mình có cái máy nhỏ, thì mình không có tiện được cái phần này nên mình đặt. Thì tiện người ta làm cái người ta có máy lớn, người ta kẹp được cái lu lô này các bạn. Thì cái lu lô này bằng nhựa thì nhỏ, mình làm được, mình sẽ cải tiến làm bằng nhôm. Thì ngoài ra thì còn thêm một cái miếng tre ở đây để nó không có văng cái mặt vô mặt các bạn, cái thao tác. Thì có một số điểm là cái sắt chữ V ở đây các bạn, nó không có được vuông góc cho nên phải hở như thế này, canh một thước nó phải hở ra. Thì nó cũng tương đối hoàn thiện này, mình sẽ hoàn thiện, mình sơn lại. Thì mình sơn lại mình sẽ quay video ngắn cho các bạn xem. Thì cái phần video chế cái máy này cũng hoàn thành cũng tương đối rồi bạn. Hẹn gặp các bạn trong video tiếp theo, mình sẽ hoàn thiện cái máy và mình mài một số thứ nha các bạn. Rồi, biết các bạn.